Tôi không sách cùng chàng thanh hiền, bàn tay này từng dính sai lầm, nhưng tôi sống không quỳ gối trước mấy lời phán xét rỗng không. Người ta kể về tôi rất hay, như thế họ sống chung đời tôi, nhưng đời tôi mang tôi chả sai, đúng gì cũng do tôi thôi. Tất cả chúng ta đều là kẻ xấu trong câu chuyện của một ai đó, nên bị nói xấu thì cứ bình thản mà sống, buồn chi cho mệt thân. Miền đời bé hơn dao cắt xong rồi bỏ đó, tôi ngẩng đầu đi tiếp đời tôi sâu, đâu cần ai gật đầu.